bé con này, bé con. Rồi. Con đội mũ vào đi. Con đội mũ vào. Con đội mũ lên đầu đi. Lên đầu của con đi. Con ăn. Ăn. Cơm ăn. Cơm ăn gì đấy? Cơm ăn. Cho con ngồi xuống kia nhá. Ừ, vâng chứ. Vâng chứ. Con ngồi trong đây nhé. Tôm chờ mẹ nhá. Ui sắp đổ rồi tôm ạ.
Ôi. Mẹ bế con. Ừ, mẹ lấy nước cho con nhé. Mẹ muốn không? Được rồi. Ừ, cho mẹ xin. Mẹ đi con. Thôi mình lại đi tìm có cây nào nữa không. Con đứng đây nào. Ừ. Sữa nhá. Con ngồi xuống, con ngồi xuống, mẹ lấy sữa cho. Con ngồi xuống, con ngồi xuống. Ngồi xuống. Đói em rồi. Hả? Đói em à. Ở đây. Con ăn bánh mà sao? Đói à? Hả? Đi với mẹ làm việc à, con đói á? Vâng chứ, không được ử nhá. Dứa mẹ đào, chặt nốt mấy cây nữa xong đi về nhé.
mẹ bế con. Có một cây gì đó. Ủa, hai cây gì. Mẹ lấy cho con cây này. Đấy, con ngạ ngừng đấy. Hai cây dùng tôm ạ. Mẹ bế con, bẩn quá. Con ngồi xuống, con ngồi xuống. Ngã con đây. Lấy thế thôi tôm nhỉ, về thôi muộn rồi nhỉ. Con muốn nước không con? Nước. À không uống à, nó còn uống sữa rồi. Mẹ rửa tay nhá. Thì mẹ rửa tay nhá. Nào về mẹ cõng con rồi, cho nước cho vào đấy đi. Con muốn lấy tay giá. Ủy thò lấy được cây này nào. Thôi, về thôi nhỉ.
Về còn phải cho bớt đi chứ, chỉ ăn một ít thôi, cái này phải hầm đến xương. Bán giảm đi được không? 10.000 bán không? Vâng. 10.000 cho em vào túi em lấy nốt. Chị cầm cho em cũng một túi. Em gửi tiền nhá. Vâng. Em bé xinh thế. Vâng. Em cảm ơn nhá nhỉ. Rồi, em đi về đây. Vâng. Ôi không có túi ạ? À? Vâng, không có túi ạ. À. Đấy không dùng được túi ạ. À. Để thôi nhỉ. Vâng. Con đi về thôi nhỉ. Con đi về. Đến nhà rồi. Con trở đi chơi nhá. Cho mẹ đi đun nước tắm, mẹ tắm cho con. Mẹ nấu mâm cho con ăn nhá. Vâng đi. Đúng rồi, con ngồi đấy cũng được. Con vào ngồi đi.
dậy đi. Con ơi. Con đứng dậy, con ngồi vào chỗ mẹ giải đi. Con đứng dậy ngã nha. Ê. Sao thế? Ờ. Chừa đấy, con chừa đi. Con chừa xuống đấy đi. Chừa. Con chừa mẹ tí nhá. Mẹ cấy nốt cái này nữa xong là mẹ đi lấy nhá. Sao thế? Đưa về một sợi xong. Ồ, mẹ bị. Mẹ bị. Ôi ôi. Con trai mẹ giỏi quá. Con trai vào đây chơi nha. Mẹ đi lấy nước rửa tay cho con nhé. Ừ.